Các bạn thân mến, hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá một trong những nhân vật huyền thoại nhất trong tiểu thuyết Tam Quốc diễn nghĩa, đó là Trương Phi. Với khí phách ngút trời và tính cách nóng như lửa, Trương Phi không chỉ là người anh em trung thành của Lưu Bị mà còn là một chiến tướng không ngại va chạm với bất kỳ kẻ thù nào, từ những trận chiến khốc liệt đến những khoảnh khắc đầy kịch tính trong cuộc đời. Nhưng liệu Trương Phi chỉ đơn giản là một chiến tướng nóng nảy hay có gì ẩn sâu đằng sau tính cách ấy? Làm thế nào một người vừa có thể là nỗi khiếp sợ của kẻ thù, vừa là biểu tượng của tình anh em vô cùng sâu sắc, và cái chết đầy bi tráng của ông nguyên nhân do đâu? Trong video này, 4K Discovery sẽ đưa các bạn vào một hành trình đầy kịch tính, phân tích những trận chiến vang dội, những tình huống gay cấn và những bí ẩn xung quanh Trương Phi mà bạn chưa từng nghe tới. Đừng bỏ lỡ, chắc chắn sẽ khiến bạn phải suy ngẫm về anh hùng thép này đấy. Hãy cùng khám phá cuộc đời đầy sóng gió của Trương Phi ngay bây giờ. Nếu bạn là fan của Tam Quốc, chắc chắn video này sẽ khiến bạn phải thay đổi cách nhìn về một nhân vật mà đôi khi chúng ta chỉ nhìn thấy qua vẻ bên ngoài. Hãy nhấn like, subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video hấp dẫn về Tam Quốc và các anh hùng vĩ đại khác các bạn nha. Trương Phi sinh năm 163 và mất năm 221, tự là Ích Đức. Tam Quốc diễn nghĩa ghi là Dực Đức, là danh tướng nhà Thục Hán thời Tam Quốc trong lịch sử Trung Quốc. Trong tiểu thuyết Tam Quốc diễn nghĩa của La Quán Trung, nhân vật Trương Phi cùng Lưu Bị và Quan Vũ kết nghĩa huynh đệ ở vườn đào. Ông là em út trong ba người. Về thân thế, Trương Phi tự là Ích Đức hay thường được gọi là Dực Đức, người Trác quận, nay là Trác Châu, địa cấp thị Bảo Định, tỉnh Hà Bắc. Ông sinh trưởng trong một gia đình giàu có, làm nghề bán rượu, thân hình to lớn, dung mạo oai phong, được học hành cả võ nghệ lẫn sách vở. Trương Phi viết chữ rất đẹp và là một họa sĩ. Ông có sở trường vẽ tranh mỹ nhân. Lịch sử cũng ghi chép rằng Trương Phi là một nhà thư pháp giỏi, một vị tướng quân văn võ song toàn. Ngô Chấn, một nhà thơ đời nhà Nguyễn, viết bài thơ Trương Dực Đức Tử, trong đó có viết: văn võ thú tuy biệt, cổ nhân thường hữu dư, hoành mâu tư uyển lực, do tượng khủng nan thư. Văn võ là hai chuyện khác nhau, nhưng Trương Phi giỏi cả hai điều ấy. Cầm ngang ngọn mâu nghĩ sức mạnh chung do hoàng tượng, hai nhà thư pháp nổi tiếng thời Tam Quốc cũng không được như vậy. Trong cuốn Đan Diên Tổng Lực thời nhà Minh ghi lại rằng Phủ Lăng có Trương Phi dùng binh khí khắc chữ, văn tự vô cùng tinh tế, nét vẽ như bay lượn. Về tính cách, Tam Quốc Chí và một vài tư liệu chính sử ghi lại rằng Trương Phi chuyện nhỏ thô lỗ, trong thô lỗ có tình, đại sự thì có kế, mưu lược hơn người. La Quán Trung mô tả ước lệ trong Tam Quốc diễn nghĩa về Trương Phi: tiếng vang như sấm, chạy nhanh như ngựa, râu cọp hàm én, đầu beo mắt lồi, lấy thủ cấp tướng giặc trong muôn quân như lấy đồ trong túi. Do ảnh hưởng lớn của cuốn tiểu thuyết này, người đời sau thường nghĩ Trương Phi là người có khuôn mặt dữ tợn và râu rậm. Thực ra sử sách không ghi chép về ngoại hình của ông. Theo Lưu Bị khởi nghiệp, khi còn trẻ Trương Phi đã gặp gỡ và kết giao với Lưu Bị và Quan Vũ. Ba người rất thân thiết với nhau, coi nhau như anh em một nhà. Tam Quốc Chí Trương Phi truyện có viết: Vũ lớn hơn Phi mấy tuổi, Phi nhận làm anh. Năm 184, Lưu Bị khởi binh giúp nhà Hán chống quân khởi nghĩa khăn vàng. Trương Phi và Quan Vũ theo giúp sức. Nhờ lập công, Lưu Bị được phong làm huyện úy An Hỷ. Được một thời gian, Lưu Bị bỏ chức huyện úy vì đánh viên đốc bưu của triều đình đến hạch sách. Trương Phi liền đi theo. Tam Quốc diễn nghĩa kể rằng người đánh viên đốc bưu là Trương Phi khi ông nóng giận, nhưng trong thực tế thì chính Lưu Bị là người làm việc này rồi bỏ ấn từ quan. Trương Phi theo phò tá Lưu Bị đến huyện Hạ Mật làm huyện thừa, phó huyện trưởng. Ít lâu sau, anh em Lưu Bị, Quan Vũ, Trương Phi giao tranh với quân cướp địa phương bị bại trận, bèn bỏ huyện Cao Đường đến nương nhờ sứ quân Công Tôn Toạt ở U Châu. Sau đó Trương Phi lại theo Lưu Bị đến đánh Thanh Châu, giúp Điền Khải chống Viên Thiệu, đóng quân ở Bình Nguyên. Lưu Bị được phong làm Bình Nguyên tướng quân, bèn cho Quan Vũ, Trương Phi làm biệt bộ tư mã, thống lĩnh quân đội. Năm 190, Viên Thiệu tập hợp chư hầu, lập liên minh đánh Đồng Trác. Lưu Bị không được mời tham gia. Tam Quốc diễn nghĩa hư cấu lên chuyện Trương Phi cùng Quan Vũ Lưu Bị giao chiến với Lã Bố ở cửa ải Hổ Lao là hoàn toàn không có thật. Năm 193, Phi theo Lưu Bị đi cứu Đào Khiêm ở Từ Châu, bị Tào Tháo vây đánh.
giúp Tào Khiêm giữ được thành Đan Dương. Không lâu sau, khi quân Tào rút lui để về chiếm lại Duyện Châu từ tay Lã Bố, Tào Khiêm qua đời. Trước khi mất đã tiến cử Lưu Bị làm châu mục Tử Châu. Để mất Từ Châu, năm 195, Lã Bố thất bại trong cuộc giao tranh với Tào Tháo ở Duyện Châu, đến nương nhờ Lưu Bị. Quân Việt Viên Thuật ở Thọ Xuân Dương Châu tấn công Lưu Bị để tranh đoạt Tử Châu. Lưu Bị mang quân đi Vu Thai kháng cự Viên Thuật, sai Trương Phi giữ thành Hạ Bỉ, thủ phủ Tử Châu. Trương Phi bất hòa với viên tướng cũ của Đào Khiêm là Tào Báo, bèn giết chết Tào Báo. Viên Thuật viết thư cho Lã Bố đề nghị đánh úp Từ Châu, đổi lại Thuật sẽ giúp về quân lương. Lã Bố nhận lời, nhân lúc Hạ Bỉ hỗn loạn do cái chết của Tào Báo, bèn đem quân đánh úp Hạ Bỉ. Viên trung lang tướng Hứa Đam trong thành Hạ Bỉ phản lại Trương Phi, mở cửa để đón Lã Bố. Trương Phi không chống nổi quân của Lã Bố, mang thủ hạ bỏ chạy, không kịp mang theo cả gia quyến Lưu Bị. Trương Phi chạy đến chỗ Lưu Bị ở Hoài Âm, do tình thế bức bách, lực lượng yếu không thể kháng cự được với Viên Thuật và Lã Bố. Ba anh em Lưu Bị phải quay về Tử Châu hàng Lã Bố. Lã Bố tiến cử Lưu Bị làm dự châu mục, sang đóng ở thành Tiểu Bái gần đó. Tàn giã và tái ngộ. Anh em Lưu Bị phát triển thế lực ở Tiểu Bái khiến cho Lã Bố lo ngại. Lã Bố bèn mang quân tới đánh. Anh em Lưu Bị thua chạy, đến nương nhờ Tào Tháo. Năm 198, Tào Tháo liên hợp với Lưu Bị khởi đại binh đánh Tử Châu, hạ thành Hạ Bỉ, giết chết Lã Bố. Sau đó ông theo Lưu Bị về Hứa Xương, được Tào Tháo phong làm trung lang tướng. Năm 199, Trương Phi theo Lưu Bị rời Hứa Xương tới Tử Châu, ly khai với Tào Tháo. Phi dụ cha của Tần Lãng là Tần Nghi Lộc, tướng cũ của Lã Bố đi theo. Nghi Lộc đi theo Phi, sau lại đổi ý muốn quay lại, bị Phi đâm chết. Tào Tháo mang quân đánh Tử Châu, ba anh em Trương Phi xung trận thất bại, bị lạc mỗi người mỗi nơi. Lưu Bị chạy sang Hà Bắc theo Viên Thiệu, Quan Vũ phải hàng Tào, còn Trương Phi cầm một cánh quân chạy tới Cổ Thành thuộc huyện Chân Dương, quận Nhữ Nam. Tại đây Trương Phi gặp tướng quân khăn vàng là Lưu Tiết, bèn hợp quân với nhau làm một, cùng nhau nương tựa. Năm 200, Lưu Bị cùng Triệu Vân rời khỏi chỗ Viên Thiệu về Cổ Thành, Nhữ Nam, hội với Trương Phi và Lưu Tiết. Quan Vũ cũng đến hội. Cuối năm đó, do giao tranh với Tào Tháo bất lợi, Trương Phi theo Lưu Bị chạy về Kinh Châu nương nhờ Lưu Biểu. Ông cùng Lưu Bị đóng đồn ở Tân Giã thuộc quận Nam Dương. Hoạt động ở Kinh Châu. Năm 208, Tào Tháo sau đó tiêu diệt họ Viên làm chủ miền Bắc, phát đại quân tấn công Kinh Châu, còn Lưu Biểu mới mất là Lưu Tông đầu hàng. Lưu Bị không chống nổi Tào Tháo, mang dân vượt sông. Tào Tháo mang quân thiết kỵ truy kích, đuổi kịp Lưu Bị ở Đương Dương, Tràng Bạt. Lưu Bị quân ít lại phải lo cho dân thường đi theo nên chống đỡ không nổi, phải bỏ cả gia quyến chạy, quân bị thua tan tác. Trương Phi theo lệnh của Lưu Bị mang 20 kỵ binh đi chặn hậu, ngăn cản quân Tào. Ông đợi Lưu Bị cùng những người đi kịp sang sông, rồi đứng ra chặn hậu ở đầu cầu Trường Bản để chặn quân Tào truy đuổi. Quân Tào truy kích đuổi đến nơi, một mình Trương Phi hùng dũng đứng trên cầu cầm xả mâu, không ai trong quân Tào dám tiến lên giao phong. Nhờ đó Lưu Bị cùng các thủ hạ chạy thoát. Tam Quốc diễn nghĩa mô tả sự kiện này đầy hào hùng và khí thế. Trương Phi râu hùm dựng ngược, mắt trợn tròn, tay cầm xả mâu, cưỡi ngựa đứng trên cầu Tràng Bản. Các tướng Tào thấy vậy không ai dám ra giao chiến. Khi Tào Tháo đến, ông liền hét lớn: "Ta là Trương Dực Đức, người nước Yên, ai dám cùng ta quyết trận tử chiến?" Tiếng hét của ông to như sấm, quân Tào nghe thấy run sợ. Bộ tướng Hạ Hầu Kiệt hoảng sợ đến mức vỡ mật mà chết. Tào Tháo cũng giật mình, hoảng sợ liền phóng ngựa chạy. Quân Tào vì thế mà lui. Sau trận xích bích, Trương Phi giúp Lưu Bị chinh chiến giành quyền kiểm soát phần lớn Kinh Châu. Lưu Bị cắt mấy huyện thuộc Nam quận và thành lập ra quận Nghi Đô, phong Trương Phi làm Trinh Lỗ tướng quân, thái thú Nghi Đô. Năm 211, Lưu Bị mang quân vào đánh Ích Châu của Lưu Chương. Trương Phi cùng Quan Vũ, Triệu Vân và Gia Cát Lượng trấn giữ Kinh Châu. Tôn Quyền nghe tin Lưu Bị đi vắng, bèn phái một đội thuyền đến Kinh Châu đón em gái về.
Tôn Phu Nhân hay Tôn Thượng Hương muốn mang theo con của Lưu Bị là Lưu Thiện, lúc đó mới 7 tuổi về theo. Trương Phi và Triệu Vân nghe tin, vội mang quân ra chặn ở sông, khuyên Tôn Phu Nhân ở lại nhưng bà không nghe. Hai tướng đành để Tôn Phu Nhân đi nhưng buộc bà để lại A Đầu. Tiến vào Ích Châu. Năm 214, do giao tranh tại Ích Châu chưa giành được thắng lợi, Lưu Bị triệu tập thêm các tướng ở Kinh Châu tham chiến. Trương Phi cùng Triệu Vân và Gia Cát Lượng mang quân vào Tây Xuyên trợ chiến, để Quan Vũ ở lại trấn thủ Kinh Châu. Tam Quốc Diễn Nghĩa kể rằng, lúc đó Gia Cát Lượng thống lĩnh Trương Phi và Triệu Vân mang cánh quân vào Tây Xuyên. Các sử gia đính chính rằng, thực tế là Trương Phi và Triệu Vân theo lệnh của Lưu Bị mang theo Gia Cát Lượng cùng đi, vì lúc đó chức vụ của Trương Phi là Trinh Lỗ tướng quân là cao nhất, sau đó đến Triệu Vân, nha môn tướng quân, rồi mới đến Gia Cát Lượng, quân sư Trung lang tướng. Chức Trung lang tướng còn kém tướng quân một cấp. Các sử gia còn bàn rộng hơn rằng, lúc đó Trương Phi ngoài chức tướng quân, ông còn là tước đình hầu, như vậy có thể xưng là cô như Tào Tháo và Tôn Quyền. Cánh quân của Trương Phi, Triệu Vân và Khổng Minh rầm rộ tiến vào Bình Định các quận huyện. Trương Phi đánh 3 quận, Gia Cát Lượng đánh Ba Đông, Triệu Vân đánh Giang Dương và quận Kiện Vi. Trương Phi đụng độ thái thú 3 quận là Nghiêm Nhan chí dũng song toàn, dựa vào thành trì ở vùng núi hiểm trở nên không quy phục. Trương Phi dùng mưu kế đánh bại và bắt sống Nghiêm Nhan. Trước sự khẳng khái của Nghiêm Nhan, ông cởi trói trọng đãi Nghiêm Nhan, dụ được Nghiêm Nhan đầu hàng. Tam Quốc Diễn Nghĩa mô tả trận này Trương Phi dùng kế lừa Nghiêm Nhan đi ra khỏi thành để vây bắt Nghiêm Nhan. Sau đó Trương Phi cùng Gia Cát Lượng đi theo hướng phía Bắc, còn Triệu Vân cầm cánh quân đi theo hướng phía Nam cùng hội ở Lạc Thành. Các sử gia xác định ông đi cùng lối Bồng Giang lên phía Tây Bắc qua Hợp Xuyên, Toại Ninh, Tam Đài. Ông được Nghiêm Nhan hỗ trợ dụ hàng các vùng Ba Tây, Đức Dương. Lưu Chương sai lão tướng Trương Duệ mang quân ra kháng cự, bị Trương Phi đánh tan. Trương Duệ mang tàn quân chạy về thành đô. Trương Phi chuyển qua hướng Tây để hợp binh với Lưu Bị và Triệu Vân, đánh Lạc Thành rồi tấn công vào thành đô. Lưu Chương đầu hàng. Lưu Bị chiếm được Tây Xuyên, bổ nhiệm Trương Phi làm thái thú Ba Tây. Đánh bại Trương Cáp. Năm 215, Tào Tháo đánh bại Trương Lỗ, chiếm cứ Hán Trung rồi để lại Hạ Hậu Uyên và Trương Cáp trấn giữ. Trương Cáp mang quân xuống phía Nam tiến vào Ba Tây để bắt dân mang về. Trương Phi mang quân ra kháng cự, hai bên gặp nhau ở Đãng Cử, Mông Đầu. Cầm cự 50 ngày không phân thắng bại, Trương Phi tự mình mang vạn quân ra đường khác chặn đánh Trương Cáp. Trương Cáp gặp đường núi khó di chuyển nên bị Trương Phi đánh bại, phải bỏ ngựa lẫn tàn quân men theo đường nhỏ dốc đứng trốn thoát về Nam Trịnh. Tam Quốc Diễn Nghĩa mô tả trận này, Trương Phi sai người tung tin ông say rượu trong trướng để hình người nộm để dụ Trương Cáp vào cướp trại rồi đổ phục binh đánh bại Trương Cáp. Trương Phi thắng trận, cho dựng một tấm bia trên sườn núi Đãng Cử, tự tay viết văn bia, lời lẽ rất hùng tráng. Tướng quân nhà Hán là Phi xuất lãnh 1 vạn tinh binh đại phá đầu sỏ của giặc lại Trương Cáp ở Đãng Cử, dừng ngựa dựng bia. Giao chiến với Tào Hồng. Tháng 11 năm 217, Lưu Bị sai Trương Phi và Mã Siêu đóng đồn ở Cố Sơn. Tào Tháo nghe tin bèn sai Tào Hồng và Tào Hưu ra đối địch. Quân Tào tấn công Ngô Lan ở Hạ Bi. Trương Phi phao tin quân Thục muốn vây bọc đánh chặn đường về của quân Tào. Tào Hưu khuyên Tào Hồng cứ tập trung đánh Ngô Lan. Hồng nghe theo, Ngô Lan bị Tào Hồng đánh bại. Phó tướng Lôi Đồng và Nhâm Quỳ tử trận. Trương Phi muốn mang quân tới cứu viện, nhưng quân Tào Hồng đóng trại ở Vũ Đô rất đông, khiến quân Thục không thể tiến lên được. Tháng 3 năm 218, quân Trương Phi không thể phá được phòng tuyến của quân Ngụy, buộc phải rút khỏi chiến dịch. Ngô Lan bỏ trốn vào chỗ bộ lạc người Chi và bị họ giết chết. Năm 219, Lưu Bị chiếm được Hán Trung, tự xưng là Hán Trung Vương, bổ nhiệm Trương Phi là hữu tướng quân. Bị ám sát. Cùng năm 219, Quan Vũ bị liên minh Ngô Ngụy giáp binh đánh bại và bị giết. Năm 221, Lưu Bị lên ngôi hoàng đế, Trương Phi được phong làm xa kỵ tướng quân, kiêm tư lệ hiệu úy.
Tây Hương Hầu. Lưu Bị khởi binh đi đánh Đông Ngô báo thù cho Quan Vũ, sai Trương Phi cầm quân bản bộ xuất phát từ Lãng Trung đến Giang Châu hội binh với Lưu Bị. Quan Vũ khéo đối xử với sĩ tốt mà kiêu ngạo với đại sĩ phu, còn Trương Phi yêu kính người quân tử mà không thương xót kẻ tiểu nhân. Lưu Bị thường khuyên bảo Trương Phi rằng Khanh dùng hình phạt quá mức, lại hay đánh đập người dưới, xử phạt xong mà vẫn giữ bên mình, ấy là chuốc lấy tay vạ vậy. Phi vẫn không chịu sửa đổi. Khi đang chuẩn bị tấn công Đông Ngô, Trương Phi bị bộ hạ dưới trướng của mình là Trương Đạt và Phạm Cương sát hại, cắt lấy thủ cấp, xuôi theo sông trốn sang Ngô xin đầu hàng tôn quyền. Lưu Bị nghe tin có biểu từ doanh trại Trương Phi báo về thì than: ôi, Phi hỏng mất rồi. Tam Quốc diễn nghĩa kể rằng Trương Phi bắt quân mình phải gấp rút may đủ áo trắng để tang cho Quan Vũ trong thời gian ngắn và đánh đập hai tướng Trương Đạt và Phạm Cương khi họ kêu khó hoàn thành nhiệm vụ. Lưu Bị truy tặng thụy hiệu cho Trương Phi là Hoàn Hầu, cho nên sau này Trương Phi còn được gọi là Trương Hoàn Hầu. Về gia đình, vợ của Trương Phi là Hạ Hầu Thị, cháu gọi Hạ Hầu Uyên bằng bác, em họ của Hạ Hầu Bá. Cha mẹ Hạ Hầu Thị mất sớm, được Hạ Hầu Uyên nuôi dưỡng và coi như con gái. Năm Kiến An thứ 5, tức là năm 200, khi khoảng 13 đến 14 tuổi, Hạ Hầu Thị ra ngoài kiếm củi thì bị quân của Trương Phi bắt cóc, cưỡng ép làm vợ. Họ có hai con trai và hai con gái. Hai con gái của Trương Phi và Hạ Hầu Thị sau này đã trở thành hoàng hậu của Lưu Thiện, gọi là Kính Ai Hoàng hậu và Trương Hoàng hậu. Ngụy Lược có ghi chép năm Kiến An thứ 5, thời người em họ của Bá được 13-14 tuổi ở bản Quận, đi ra ngoài kiếm củi, bị Trương Phi bắt được. Phi biết người con gái ấy là con nhà Lương Thiện, bèn lấy làm vợ, sinh được một người con gái, làm hoàng hậu của Lưu Thiện. Cho nên lúc Uyên mới mất, vợ của Phi xin an táng cho Uyên. Lúc Bá vào thục, Thiện cùng tương kiến, vui vẻ bảo rằng phụ thân của Khanh bị hại trong lúc hành quân thôi, không phải tự tay tiền nhân của ta đâm chết đâu. Rồi trỏ vào đứa con nhỏ của mình và bảo Bá rằng đây là cháu ngoại của Hạ Hầu đấy. Bá được ban thưởng rất hậu. Hạ Hầu Thị xuất hiện trong tiểu thuyết Người tình nhỏ của Trương Phi của tác giả Tất Chân. Trong tác phẩm này, bà có tên là Hạ Hầu Hồng. Quan Vũ Trương Phi, sức địch vạn người, hổ thần một thời. Vũ báo ơn Tào Công, Phi vì nghĩa thả Nghiêm Nhan, có phong độ quốc sĩ. Nhưng Vũ cương và tự phụ, Phi bạo mà nóng, lấy sở đoản chuốc lấy thất bại là lẽ thường vậy. Trong Tam Quốc Chí chú giải của Bùi Tùng Chi ghi rằng xưa Phi hùng tráng uy dũng, chẳng kém gì Quan Vũ. Mưu thần nước Ngụy là Trình Dục khen Vũ và Phi là vạn người khó địch. Vũ khéo đối xử với sĩ tốt mà kiêu ngạo với đại sĩ phu. Phi yêu kính người quân tử mà không thương xót kẻ tiểu nhân. Tuy tính tình nóng tính, nhưng Trương Phi là người dũng tướng biết dùng mưu kế. Những lần Trương Phi đơn độc chống quân Tào ở cầu Trường Bản, dùng mưu lấy ải Ngõa Khẩu, thu phục Nghiêm Nhan là những minh chứng về điều này. Lịch sử cũng ghi chép rằng Trương Phi là một nhà thư pháp và họa sĩ nổi tiếng, là một vị tướng văn võ song toàn. Trong dân gian, Trương Phi rất được ca ngợi. Ông vừa có võ nghệ cao cường lại vừa có tấm lòng tận trung với Lưu Bị. Trương Phi đi theo phò tá Lưu Bị từ những ngày đầu dựng sự nghiệp. Suốt 30 năm khổ chiến, trải qua bao hiểm nguy mà ông vẫn tận trung một lòng với Lưu Bị. Chiến tích một mình đứng chặn hàng vạn quân Tào trên cầu Trường Bản của ông đã trở thành biểu tượng của khí phách hiên ngang, xả thân vì nước của một võ tướng. Đời sau có thơ khen rằng Trường Bản cầu này chiến ý xanh, ngang mâu chững ngựa mắt long lanh, bên tai một tiếng vang như sấm, khiếp vía quân Tào vội rút nhanh. Ông cùng với Lưu Bị, Quan Vũ thường được phối thờ cùng nhau. Ba người được coi là biểu tượng của đạo nghĩa vua tôi thân thiết như người một nhà. Dựa trên sự gắn bó keo sơn, một lòng tin tưởng lẫn nhau giữa Lưu Bị, Quan Vũ, Trương Phi, dần dần đã sáng tạo ra điển tích tam anh kết nghĩa vườn đào. Lưu Bị là anh cả, Quan Vũ là anh thứ, Trương Phi là em út.
về sau được La Quán Trung đưa vào tiểu thuyết Tam Quốc diễn nghĩa, trở thành câu chuyện mẫu mực về tấm lòng huynh đệ kết nghĩa keo sơn gắn bó. Vì tình nghĩa vua tôi gắn bó cũng như tài năng sự trung thành của bản thân, Trương Phi rất được Lưu Bị trọng dụng. Ông được phong làm hữu tướng quân, chức vụ cao thứ hai trong quân đội nhà Thục Hán, chỉ sau Quan Vũ. Hai vị hoàng hậu của Lưu Thiện, con trai nối ngôi của Lưu Bị, cũng đều là con gái của Trương Phi, đủ thấy sự yêu ái tin cậy của hoàng gia nhà Thục Hán với gia đình Trương Phi lớn đến mức nào. Dân gian đã có những câu thơ thể hiện tinh thần ca ngợi Trương Phi như sau: ai nhân từ bằng ông Lưu Bị, ai gian hùng như Ngụy Tào Man, quan công hầu một tấm trung can, lòa ngọn đuốc dỡ dàng gương nhật nguyệt, trường dực đức oanh oanh liệt liệt, tính bình xanh chân thật trực tình. Cháu nội của Trương Phi là Trương Tuân cũng là một võ tướng, là thuộc cấp của đại tướng Khương Duy và đã tử trận tại Miên Trúc khi chiến đấu bảo vệ nhà Thục Hán. Ông cháu Trương Phi thật xứng đáng với lời khen, trung nghĩa truyền ra, đều là tấm gương nghĩa sĩ tận trung báo quốc vậy. Các bạn thân mến, vậy là chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu về Trương Phi, một trong những nhân vật lừng danh của Tam Quốc. Người không chỉ nổi bật với tài chiến đấu mà còn là lòng trung thành, sự thẳng thắn và khí phách anh hùng. Trương Phi là hình mẫu của một tướng quân dũng mãnh nhưng cũng không thiếu những yếu điểm, những câu chuyện thú vị trong cuộc đời ông khiến chúng ta luôn phải suy ngẫm. Trương Phi là một biểu tượng của sự trung thành với Lưu Bị, và dù có nhiều tranh cãi về tính cách nóng nảy của ông, không thể phủ nhận rằng ông đã đóng một vai trò vô cùng quan trọng trong công cuộc xây dựng sự nghiệp của nhà Thục Hán. Với lòng trung nghĩa, dũng cảm và những chiến công lừng lẫy, Trương Phi mãi là một trong những nhân vật huyền thoại trong lịch sử Trung Quốc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu các bạn thấy thông tin hữu ích, đừng quên like, share và subscribe để cập nhật những video tiếp theo về các nhân vật lịch sử khác. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sẽ được xuất bản lần tới. Thân ái chào các bạn.